Cách tải âm thanh từ Google Dic, bạn sử dụng phần mềm IDM. Sau khi tải phần mềm về máy tính, cài đặt và khởi động lại Chrome, bạn nhập nội dung vào đây và nhấn vào nút có hình cái loa. Cách tải âm thanh từ Google Dic, bạn Good luck.